목사님 말씀 전해 주시겠습니다. Chúng ta sẽ cùng đến với sứ điệp hôm nay, đó là người thành công không có Đức Chúa Trời. 오늘 설교 제목은요. 하나님 없이 성공한 사람들입니다. Chúng ta biết không, thế giới thì họ tưởng rằng vật chất là tất cả. 세상은요. 물질이 다라고 생각합니다. Tôi có quen một cặp vợ chồng kia, ban đầu cuộc sống của họ rất bình yên, rất hạnh phúc. 어, 제가 아는 분 중에 한 그 부부가 있는데요. 그분들이 일반적으로 평범하게 사시지만 아주 행복하셨더랬습니다. Rồi đến một ngày hai vợ chồng bàn nhau, chúng ta vay tiền mua một cái xe tải cũ để chở hàng. 오늘 이 부부가요. 은행에서 돈을 빌려서 조그마한 트럭을 사서 운영하기 시작했습니다. Nhưng công việc kinh doanh của họ ban đầu khá thuận lợi, khiến họ vay ngân hàng mua thêm những cái chiếc xe tải và dần dần trở thành một công ty vận tải chở hàng Bắc Lam. 장사가 참 잘 돼서요. 그래서 은행에서 다시 또 대출해서 차를 사서 그래서 회사를 짓기까지 하면서 회사가 남북을 오가는 굉장히 큰 그런 운송회사로 컸습니다. Nhưng mà vấn đề nó bắt đầu phát sinh từ khi có tiền, từ khi thành công. 근데 이제부터 돈이 많아지니까 좀 문제가 생기기 시작했는데요. Trước đây gia đình của họ luôn cùng ăn cơm, quây quần với nhau. Nhưng bây giờ thì công việc quá bận, họ không còn thời gian để ăn cơm cùng nhau nữa. 예전에 가족들이 다 같이 모여서 식사하고 행복한 시간을 보냈는데 이제 일이 바빠지니까 식사를 같이 할 그런 시간이 자꾸 줄어들었습니다. Rồi đến một ngày thì người chồng ra ngoài làm việc, ngoại tình, có một người phụ nữ khác. 그러다가 이 남편이 밖에서 장사를 하게 되니까 많은 사람을 만나다가 이제 외도를 하게 됩니다. Rồi người vợ thì biết vậy cũng tập trung vào mua sắm những đồ hàng hiệu xa xỉ và trọng tâm làm sắc đẹp. 그리고 이 아내분이 아주 그 사치품들 그런 것들을 이제 사는 데 집중하게 되고 그리고 화장품 같은 거 이렇게 막 사게 됩니다. Và đặc biệt các con cái của họ biết gia đình có tiền thì cũng lao vào ăn chơi hư hỏng. 그리고 애들도 이제 집에 돈이 있다라고 생각하면서 마음껏 방탕한 생활을 하게 되는데요. Rồi đến một ngày hai vợ chồng giành nhau điều hành cái công ty đó và kết quả là người chồng đã chiếm lấy quyền điều hành công ty. 그러면서 이제 그 회사의 경영권 다툼까지 이제 하게 됩니다. 이 부부가 경영권 다툼을 하게 되죠. Và trước đây thì người vợ điều hành, nhưng bây giờ thì người chồng đó giành cái quyền điều hành. Nhưng từ khi người chồng điều hành thì công ty bắt đầu làm ăn thua lỗ. 예전에는 이 아내분이 그 경영권을 가지고 있었는데 이제 막 싸우다가 이제 남편분이 경영권을 가지고 왔고 그때부터 좀 적자가 많이 생기기 시작했습니다. Và từ đây hai vợ chồng họ bắt đầu ly hôn. Công ty thì phá sản, nhưng mà điều đáng tiếc hơn là con trai, con gái của họ đã rơi vào nghiện. 결국은요, 이 부부가 결국은 이혼하게 됐고요. 그리고 안타깝게도 이 자제분들이 이제 마약 중독자가 됐습니다. Qua gia đình này chúng ta học được bài học gì? 이 가정을 통해서 우리가 무엇을 배울 수 있습니까? Tất cả, tiền bạc không phải là tất cả, và tiền bạc không mua được hạnh phúc với một gia đình. 돈은 모든 것이 아닙니다. 그리고 돈으로 가정의 행복 살 수 없습니다. Với gia đình này thà rằng không có tiền thì họ sẽ hạnh phúc hơn. 그 가정이 돈이 없었을 때 더 행복했었거든요. Với gia đình này thà rằng không có tiền thì con cái của họ sẽ không bị rơi vào nghiện. 돈이 있으니까 이제 자제분들이 그 중독에 빠져들었습니다. Khi một người chưa thực sự hiểu được lý do của giá trị thành công mà có tiền bạc thì sẽ rước họa lớn. 이 성공을 해야 되는 이유와 정확한 가치를 정확하게 모르니 돈이 있음에도 불구하고 더 이제 심각한 문제가 생기는 것입니다. Chúng ta thấy một người thành công mà không có Đức Chúa Trời thì đó là thất bại lớn đến với họ. 성공하지만 하나님 없이 성공하는 것은 돈이 있으나 결국 실패의 삶을 살게 됩니다. Vậy hôm nay chúng ta cần phải biết lý do tại sao tôi thành công, lý do tại sao Chúa ban chúng ta kinh tế ánh sáng. 우리가 오늘 진짜 성공해야 되는 이유를 알아야 되겠고요. 그리고 하나님께서 약속하신 빛의 경제라는 게 뭔지 알아야겠습니다. Đó là Chúa ban kinh tế ánh sáng. Thành công là vì sứ mệnh vận động truyền đạo, sứ mệnh truyền giáo, nuôi dưỡng thế hệ sau. Đây là lý do để chúng ta thành công. 전도 운동,
선교운동 그리고 우리 후대를 키우는 이 사명 때문에 결국 하나님께서는 빛의 경제를 주시는 것입니다. Và một điều kế tiếp hôm nay chúng ta cần phải biết đó là giá trị của thánh đồ đã được cứu rỗi là gì. 먼저 성도의 가치를 먼저 알아야 되겠는데요. Xuyên suốt kinh thánh luôn xuất hiện công việc của các thiên sứ làm việc. 성경 전체적으로 사실 천사의 활동에 대해서 성경은 많이 기록해 놨습니다. Từ khi tôi tin Chúa được cứu rỗi làm con Đức Chúa Trời, mắt không thấy nhưng mà luôn có thiên sứ giúp đỡ tôi. 우리가 예수 그리스도로 말미암아 하나님 자녀되고부터는 사실 눈에 보이진 않지만 천사들이 계속 돕습니다. Khi chúng ta cầu nguyện thì thiên sứ trình dâng mọi lời cầu nguyện cho Đức Chúa Trời. 우리가 기도할 때요, 천사들이 그 기도를 다 담아서 하나님 앞에 묻습니다. Vậy làm sao để tôi có thể biết được thiên sứ giúp đỡ tôi? Đó là khi tôi thờ phượng, khi cầu nguyện thì lúc đó thiên sứ làm việc. 우리가 예배드릴 때 그리고 기도할 때 천사들이 분명히 역사합니다. Khi chúng ta vận động truyền đạo tại hiện trường thì thiên sứ giúp đỡ. 그리고 우리가 현장에서 전도운동 일으킬 때 또 천사들이 우리를 돕습니다. Đặc biệt như David là người trải nghiệm nhiều nhất công việc của các thiên binh, thiên sứ làm hoàn thành lời Đức Chúa Trời. 다윗은요, 실제로 하나님의 말씀을 이루기 위해서 천군과 천사가 실제로 역사한다는 것을 체험했습니다. Hay như Đa-liên là người đã nắm chắc giao ước, thách thức, trải nghiệm được Chúa sai thiên sứ bịt miệng sư tử. 그리고 다니엘은요, 실제로 언약 붙잡고 기도할 때 그때 주님께서 주의 천사를 보내사 사자의 입을 봉한 것을 체험했습니다. Hay như Phi-e-rơ, như Phao-lô trong lúc cầu nguyện đã trải nghiệm được Chúa sai thiên sứ đến mở xiềng xích ở trong tù. 그리고 베드로와 바울이 그 감옥에 갇혀서 기도할 때 하나님께서 주의 천사를 보내사 그의 감옥과 족쇄를 열어버린 것도 체험했습니다. Và Chúa còn sai thiên sứ đến đánh vua Hê-rốt, vua bị trùng đục mà chết. 그리고 하나님께서 주의 천사를 보내사 헤롯 왕이 충이 먹어 죽는 일도 역사하셨습니다. Thưa quý vị, thậm chí cả ngày qua đời của chúng ta, cái ngày chúng ta qua đời chính là Chúa sai thiên sứ đến tiếp rước linh hồn của chúng ta về thiên quốc. 우리가 인생 다 하고 결국 죽음을 맞이할 때 또 주님께서 주의 천사를 보내사 우리의 영혼을 받아서 주의 천국으로 우리를 옮기십니다. Và bây giờ tuy mắt không thấy nhưng Đức Chúa Trời cũng sai thiên sứ đến bảo vệ ở cùng tôi tại nơi đây. 눈에 보이지 않지만 주님께서 주의 천사를 보내사 우리를 지금 보호하고 계십니다. Cho nên với con Đức Chúa Trời không cần phải sợ hoàn cảnh hay là sợ con người. 그래서 우리가 하나님 자녀이기 때문에 이런 어떤 환난이나 사람에 대해서 두려워할 필요가 전혀 없습니다. Chúng ta thấy tuần trước Chúa sai thiên sứ đến phán bảo với Abraham những việc sắp xảy ra. 지난주 말씀 본문에 하나님께서 아브라함에게 주의 천사를 보내사 앞으로 어떤 일이 일어날지에 대해서 알려줬었습니다. Và hôm nay Chúa cũng sai thiên sứ đến thăm Lót và phán bảo những việc đó là Ngài sẽ hủy diệt thành Sodom. 그리고 오늘 본문에는요, 주의 천사를 롯에게 보내서 앞으로 소돔을 이렇게 멸망하게 할 것이다라는 것을 알리게 됩니다. Vậy tại sao thành Sodom, một thành thịnh vượng, giàu có như vậy lại bị hủy diệt? 참 번역했던 소돔과 같은 이 성이 왜 망해 버렸을까요? Hôm nay chúng ta phải biết những lý do này để cuộc đời chúng ta tránh những điều đó, mà thay vào đó là chúng ta nhận được chúc phước lớn từ Đức Chúa Trời. 그 사실을 이제 오늘 알고 알아야 되겠습니다. Vậy hôm nay điều thứ nhất mà chúng ta cần phải thấy đó là Sodom thịnh vượng nhưng đầy rẫy tội ác. 번영으로 가득 찬 이 소돔 땅이 실제적으로 보면 굉장히 악으로 가득 차 있었던 것입니다. Vậy thì những người thành công là những người họ lìa bỏ Đức Chúa Trời. 성공했지만 하나님을 떠나 있는 상태에 있었습니다. Kinh Thánh cho biết Sodom là một xứ thịnh vượng, được ví như vườn Eden, vườn của Đức Chúa Trời. 성경에 보면 이 소돔이 하나님의 그 동산 에덴과 같이 번영했다라고 되어 있습니다. Nơi đây rất thịnh vượng, dù có đủ mọi thứ, nhưng bởi vì không có một thứ mà dẫn đến hủy diệt. 모든 것이 부족함이 없이 번영한 것처럼 보이지만 실제적으로 딱 한 가지 망할 수밖에 없는 그 조건이 딱 하나 있었습니다. Sodom do không có Chúa Giêsu Christ làm chủ cho nên thất bại. 예수 그리스도를 주로 모시지 않은 그런 상태죠. Sodom thiếu cái người dâng của lễ có huyết
chuộc tội, ngăn tai họa cho đến thất bại. 그리고 죄와 저주의 문제를 해결할 수 있는 유일한 피의 제사가 부족한 상태였습니다. Và nơi đây mọi người coi tôi làm chủ, coi vật chất là tất cả và coi suy nghĩ của tôi ở đây là đúng, cho nên mới dẫn đến hủy diệt. 모든 사람들이 내가 주인이야. 그리고 물질이 모든 것이야. 그리고 내 생각은 당연히 옳아라고 생각을 하는 상태에 있었죠. Thưa quý vị, có thực sự tôi là chủ, có thật sự tiền bạc là tất cả hay sao? 내가 내 삶의 주인이고 그리고 돈이 모든 것이다. 그렇게 생각을 하고 있었습니다. Nếu tôi làm chủ, tôi sẽ sống theo cách của tôi muốn. Nếu tiền là tất cả, thì tất cả các nước giàu có đã không mắc trầm cảm, không tự sát. 내가 만약에 내 인생이 주인이라 그러면 내가 원하는 대로 살 수 있어야 됩니다. Vậy 그리고 thì 돈이 모든 것이라 그러면 이 돈이 많은 선진국들은 전혀 문제가 없이 그렇게 잘 살아야 됩니다. nếu vậy thì chúng ta thấy làm sao? Phía sau sự thịnh vượng này chính là có Satan đang làm chủ, cai trị Sodom. 하지만 이런 번영 뒤에는 반드시 사단이 존재하고 있고 실제 그런 정신적인 문제, 자살의 문제 이런 것들이 계속 밀려오는 것입니다. Bởi vậy mà Sodom dù thịnh vượng nhưng không thoát khỏi những cuộc chiến tranh. 번영한 것처럼 보이지만 이런 영적 상태에서 이렇게 빠져나올 수가 없습니다. Và Lót đã từng bị bắt làm phu tù và Abraham đã đưa 318 người đi ra để giải cứu trở về. 롯은 이미 한 번 그 포로로 잡혔던 경험이 있고요. 아브라함이 318명의 가병을 보내서 구원했던 적이 있습니다. Nơi đây dù thịnh vượng nhưng không có 10 người công bình, đã dẫn đến hủy diệt như chúng ta thấy tuần trước. 이렇게 번영한 것처럼 보이지만 실제 의인 10명이 없어서 이제 망하는 그 단계로 들어가는 것입니다. Vậy chúng ta phải thấy sự thành công mà không có Đức Chúa Trời, nó là thành công tạm mà thôi. 하나님 없는 번영, 성공은 일시적인 성공일 뿐입니다. Hôm vừa rồi có một thánh đồ hỏi tôi rằng tại sao người không tin Chúa, họ là con cái ma quỷ mà cứ thịnh vượng như vậy? 어제 성도 한 분이 저한테 이런 질문을 했는데요. 하나님 믿지 않고 사단의 자녀인 이 불신자들이 왜 번영합니까? Và người đó nói làm sao? Tại sao em tin Chúa mà em cứ vất vả, không thấy ứng đáp trên cuộc đời của em là sao? 그리고 나는 하나님의 자녀라서 내가 기도하는데 왜 이렇게 응답이 느껴지지 않을까요? Và tôi có trả lời người đó trong sách tiên tri Habakkuk. Chính tiên tri Habakkuk cũng hỏi Chúa một câu như vậy. 그때 제가 하박국 선지자도 똑같은 질문을 했었다라고 대답해 줬습니다. Khi mà tiên tri Habakkuk hỏi thì Chúa phán: hãy khắc ghi lời ta vào vực đá để mọi người đi qua đều có thể thấy. 주님께서 하박국에게 내 말을 돌에 새기라 그러면서 모든 사람이 그것을 볼 수 있게끔 새겨라라고 말씀하십니다. Điều này có nghĩa rằng mọi sự thịnh vượng của kẻ ác chỉ là tạm thời. 그때 하나님께서 말씀하시죠. 악인의 번영은 잠시일 뿐이다. Sự khó khăn của người công bình cũng chỉ là tạm thời. 그리고 믿는 자 의인의 어려움 고난은 또 잠시일 뿐이다. Nhưng lời Đức Chúa Trời là lời còn lại mãi đời đời. 하지만 여호와의 말씀은 영원히 서리라. Chúng ta còn nhớ câu chuyện giữa người giàu và Lazarơ không? Người giàu khi chết ở dưới âm phủ chịu đau đớn đời đời. 여러분 그 부자와 나사로 얘기를 아시죠? 부자가 음부에 이제 누워서 이제 지옥에 있으면서 영원한 고난 속에 있죠. Cho nên sự thịnh vượng ở trên đất này chỉ là tạm thời, không thể so sánh được với sự vinh hiển của người được cứu rỗi nơi thiên quốc đời đời. 이 땅에 우리가 잠시 어려움 당하는 이것이 하늘나라의 그 영광, 영원한 영광과 비교할 수 없습니다. Cho nên thành công thật chính là bây giờ tôi được cứu rỗi, bây giờ tôi được thoát ra khỏi bối cảnh Satan, địa ngục, chính là thành công thật. 진짜 우리의 성공은요. 지금 우리가 구원받았다는 사실이고 그리고 이 사단과 지옥의 노예 배경 속에서 우리가 이미 해방받았다는 것입니다. Và điều kế tiếp chúng ta thấy được đời sống của người lìa bỏ Đức Chúa Trời. Họ sống trong một đời sống trụy lạc. 하나님 없이 사는 사람, 하나님을 떠난 사람은 타락한 삶을 살 수밖에 없습니다. Hôm nay chúng ta thấy đoạn Kinh Thánh đó làm sao? Câu số 4. Khi hai thiên sứ vào nhà Lót chưa ngủ thì mọi người Lam trong thành Sodom
từ già đến trẻ đều kéo đến vây quanh nhà Lót. 4절에 보면요. 오늘 말씀 4절에 보면요. 이제 천사 둘이 이제 롯을 방문하게 되고 이제 잠을 못 이루는 그때 많은 사람들이 이 소돔에 사는 많은 사람들이 남녀노소를 불명하고 다 같이 롯의 집에 모여들었습니다. Vậy thì họ đến để làm gì? Câu 5 cho biết rằng họ đòi Lót dẫn hai thiên sứ ra để cho chúng biết. 그러면서 이 천사 둘을 밖으로 끌어내라고 합니다. Vậy cái từ biết ở đây muốn nói làm sao? Chúng muốn quan hệ đồng tính với hai người này, với 그래서 hai thiên 우리가 sứ. 그들과 상관하리라라고 되어 있는데요. 이 상관이라는 단어는 그 동성 연애를 하겠다 이런 의미입니다. Mặc dù Lót đã hết sức ngăn cản, nhưng bởi vì chúng quá đông, lấn ép, muốn phá cửa để vào nhà Lót. 아무리 막으려고 했지만 결국은 어떻게 롯을 밀쳐내고 문을 부수려고 하죠. Nhưng hai thiên sứ đã đưa tay dẫn Lót vào nhà và khiến những kẻ đó bị mù lòa, không tìm thấy cửa. 그때 천사가 롯을 안으로 끌어들이면서 그러면서 밖에 있는 사람들의 눈을 멀게 합니다. Khi mà con người làm ngược lại với nguyên lý sáng tạo của Đức Chúa Trời, đó là sự rủa xả, tai họa ập đến. 창조 원리에 역행하는 이런 것이 바로 저주입니다. Và từng thời đại khi cường quốc lìa bỏ Đức Chúa Trời thì đức tin nguội lạnh sẽ rơi vào đời sống trụy lạc và dẫn đến rủa xả như Sodom hôm nay. 하나님을 떠난 이런 강대국의 그 시대에 이런 마음이 냉랭한 이런 사람들의 믿음이 사실은 이 소돔처럼 타락되어져 갑니다. Nếu vậy thì chắc chắn sẽ bị hủy diệt như thời Lô-ê, như thời Sodom khi mà sự trụy lạc xảy đến. 하지만 확실히 소돔처럼 그런 노아 시대처럼 망할 수밖에 없습니다. Và hôm nay Chúa đang tìm một người công bình, đóng tàu giống như Lô-ê, cứu sống một thời đại. 하나님께서는 이 시대를 살릴 노아처럼 그 방주를 지을 한 명의 의인을 찾으십니다. Và hôm nay Chúa cần tìm một người mang sứ mệnh cầu nguyện giống như Abraham để cứu sống cả một thành. 그리고 한 성을 위해서 아브라함이 중보 기도를 했던 것처럼 사명을 가진 한 사람을 필요로 하십니다. Và hôm nay Chúa muốn tìm một người lập tháp canh của lời Chúa, cầu nguyện, truyền đạo, ngăn chặn tai họa của thời đại này. 하나님께서는 말씀의 망대, 기도의 망대, 전도의 망대를 세워서 이 땅의 재앙을 막을 한 사람을 찾으십니다. Và chúng ta bước đến phần thứ hai, đó là lúc này thế hệ sau không tin Đức Chúa Trời. 하나님을 믿지 않는 후대. Chúng ta thấy rằng một thế hệ sau họ đang coi lời Đức Chúa Trời giống như lời nói đùa. 우리의 후대가 하나님의 말씀을 농담처럼 여기면 어떤 일이 생기겠습니까? Khi mà thiên sứ nói với Lót rằng ngươi có ai ở trong thành này, hãy dẫn ra thật nhanh khỏi đây. 천사가 롯에게 얘기를 하죠. 이 성에 있는 네가 아는 사람들 다 탈출하라고 얘기를 해라고 얘기를 합니다. Nhưng mà hai con rể của Lót nói làm sao? Coi lời đó như là một trò đùa mà thôi. 그때 롯의 사위들이 그 말씀을 농담으로 여겼다 했습니다. Và đặc biệt Chúa phán rằng khi chạy đừng có quay lại phía sau. Nhưng vợ Lót đã quay lại nhìn phía sau và hóa ra tự muối mà chết. 그리고 뒤를 돌아보지 말라고 했던 하나님의 말씀을 어기고 롯의 아내는 소돔 기둥이 됩니다. Vậy người thành công họ coi bản thân mình như Đức Chúa Trời. 하나님 없이 성공한 이 사람들은 사실은 하나님보다 자기 자신을 더 믿거든요. Họ coi những suy nghĩ, tính toán của mình là điều đúng đắn, tuyệt đối. 그리고 자기가 생각하는 것이 절대적으로 맞다라고 생각합니다. Và đặc biệt chúng ta thấy rằng họ coi vật chất, coi tiền bạc là Đức Chúa Trời, có thể đảm bảo cho họ hôm nay và tương lai. 그리고 물질이 최고고 돈이 하나님이라고 생각하고 그래서 그것이야말로 미래를 담보할 수 있는 것이다라고 생각을 하죠. Nhưng mà đến khi họ gặp giới hạn thì họ sụp đổ, không còn nữa. 하지만 그들이 결국은 한계를 만나게 되면 결국 무너집니다. Chúng ta thấy hình ảnh của các con trai thầy tế lễ Hê-li xem thường các của lễ dâng tại đền thờ. Kết quả cả gia đình đó bị hủy diệt. 엘리 제사장의 아들들이 그 성전에 바치는 제물들을 아주
중요하게 생각하지 않고 멸시하는 그럴 때 그 가정이 전체가 무너졌죠. Hay như vua Saul ban đầu tin kính Chúa rất tốt, nhưng mà sau này coi thường lời Chúa thì bị bỏ và kết cục chết thảm. 그리고 사울 왕이 이스라엘 왕에 선택되고 난 후에 하나님의 말씀을 업신여김과 동시에 결국 버려지고 참담한 죽음 속에 놓여지게 됩니다. Và kể cả nhóm người Pharisee, họ không tin Chúa Giêsu và kết quả đất nước làm thuộc địa. Thế hệ sau họ bị lưu đày, giải rác gần 2.000 năm. 바리새인이 예수님을 믿지 않게 된 결과로 결국은 속국되고 2000년 동안 유리방황하는 민족이 되게 됩니다. Vậy hôm nay tôi và quý vị ngồi đây thờ phượng, chúng ta phải biết được hôm nay chính là phương pháp, là cơ hội đầu tiên và là cơ hội cuối cùng. 최초 그리고 최고의 방법, 최후 최후의 방법입니다. Vậy thì cái phương pháp duy nhất đó là giúp con cái của chúng ta có thể được chiến thắng là gì? 우리 후손들을 유일하게 이 영적 전쟁에서 이기게 만들 수 있는 방법이 무엇입니까? Đặc biệt hội thánh của chúng ta đa số là những thanh niên trẻ và những gia đình trẻ. Chúng ta phải biết rõ một điều để con cái chúng ta được chiến thắng trong tương lai. 우리 교회 성도님들 중 아주 젊은 청년들이 대부분이고 그리고 아주 젊은 우리 그 신혼부부들로 구성되어 있기 때문에 이 부분 정확하게 아셔야 됩니다. Đó là chúng ta phải dạy con trẻ biết duy nhất về Chúa Giêsu Christ là khắc ghi cội rễ thể chất cho tôi. 자녀들에게 예수 그리스도만이 유일한 길이며 그리고 이 그리스도를 각인 뿌리 체질대로 해야 합니다. Bởi duy nhất danh Chúa Giêsu Christ có thể ngăn chặn tai họa, ngăn chặn chiến tranh, nghiện và trầm cảm. 이것이야말로 이 재앙을 이기고 영적 전쟁에서 이기고 그리고 이 마약 중독의 시대, 우울증 시대, 정신병 시대를 막는 길입니다. Cho nên gia đình của chúng ta cần phải dạy con cái biết tập trung đọc kinh thánh, cầu nguyện ở tại mỗi nhà của chúng ta. 가정에서 우리 자녀들에게 말씀을 읽어주고 기도하는 것에 집중하도록 해야 됩니다. Chúng ta phải dạy cho con trẻ biết tư thế của thờ phượng và sự dâng hiến cho Đức Chúa Trời. 그리고 어릴 때부터 예배가 무엇인지 그리고 헌금이 무엇인지 알게 해야 합니다. Và đặc biệt chúng ta phải coi trọng ngày Chúa Nhật, ngày thờ phượng giống như mạng sống của chúng ta. 그리고 예배 드리는 것을 정말 생명 걸 수 있을 정도로 소중하게 생각하도록 해야 합니다. Chúng ta phải coi trọng như vậy thì tương lai của chúng ta, con cái chúng ta mới có thể chiến thắng được. 그럴 때야만 우리 후손 부대들이 이렇게 영적 전쟁에서 이길 수 있습니다. Đặc biệt chúng ta phải dạy con cái biết dâng hiến chính là con đường chinh phục kinh tế ánh sáng và ngăn chặn sự đói nghèo. 그리고 헌금 가르쳐야 되는데요. 그래야지 빛의 경제가 회복되는 방법을 알게 됩니다. Chúng ta còn biết như Môi-se trước khi ông qua đời đã căn dặn Israel một lời cuối cùng. Đó là trong sách Phục truyền luật lệ ký đoạn 6 câu 4 đến câu 9. Hãy khắc ghi lời Chúa để không phải làm nô lệ, ngăn tai họa, ngăn chiến tranh và hủy diệt. 모세가 죽기 전 이스라엘 민족에게 마지막 유언처럼 했던 신명기 6장 4절에서 9절 말씀, 하나님의 말씀을 후대에게 각인시켜서 이 영적 노예 상태 그리고 망할 수밖에 없는 상태에서 탈출하는 방법을 가르치는 것입니다. Bởi vì khi Đức Chúa Trời ở cùng thì tuyệt đối không thể thất bại được. 하나님이 함께 하시면 당연히 실패하지 않는 Cho nên hôm 것이죠. nay chúng ta hãy đầu tư đức tin cho con trẻ. Đó chính là chúng ta đang chuẩn bị nhận ứng đáp trong tương lai. 우리 후손들의 믿음에 투자하는 것, 오늘 투자하는 것이 미래에 반드시 응답으로 올 것입니다. Chúng ta hãy nuôi dưỡng con trẻ trở thành những người còn sót lại, trở thành những người chinh phục thế giới. 우리 후대들을 렘넌트로 그리고 이 시대를 살리는 정복자로 키우는 것입니다. Đây chính là cơ hội đầu tiên, cũng là cơ hội cuối cùng và trở thành đời đời cho chúng ta. 이것이 최초 그리고 최후의 방법이고 기회이고 영원한 기회입니다. Và điều thứ ba chúng ta phải thấy đó là điều mà thánh đồ cần phải chuẩn bị trước. 성도들이 미리 준비할 것들이 좀 있는데요. Vậy thì thánh đồ cần phải chuẩn bị thành công trước. 성공하기 전에 준비해야 할 것입니다. Bởi vì với chúng ta là người mang giao ước thì ứng đáp đến, thành công đến, đó là điều đương nhiên nó phải xảy ra.
우리가 언약을 붙잡은 사람에게 응답이 오는 건 당연한 것이지요. Vậy thì trước khi chúng ta thành công, cần phải nắm chắc duy nhất Chúa Giêsu Christ là tất cả với tôi. 우리가 성공하기 전에 반드시 언약 붙잡아야 되는데요. 예수가 모든 것이다라는 언약을 붙잡아야 합니다. Trước khi thành công trước, chúng ta cần phải nắm chắc truyền đạo là điều Đức Chúa Trời muốn. 그리고 전도가 하나님이 원하시는 유일한 것이다. 반드시 아셔야 됩니다. Ở nhiều thánh đồ có hỏi tôi rằng, ồ tại sao tôi cầu nguyện mà ứng đáp chưa đến với tôi? 많은 성도님들이 왜 응답이 없습니까? 라고 질문을 많이 하십니다. Bởi vì với người đó chưa chuẩn bị được ứng đáp đến sớm thì họ sẽ bỏ hội thánh mà đi con đường khác, rất phải chuẩn bị. 응답이 이제 응답이 준비되기 전에 여러분 그 교회가 아닌 또 다른 길을 선택을 할 수 있거든요. Vậy thì thánh đồ, có một thánh đồ kia trước đây đó thường đến vào hội thánh thờ phượng những buổi thứ tư hàng tuần. 제가 아는 분 중에 수요 예배까지 챙기면서 이렇게 신앙생활 하셨던 분이 계셨습니다. Và đương nhiên ngày Chủ nhật là ngày tuyệt đối, họ giữ buổi thờ phượng rất tốt. 당연히 주일 예배도 오셨겠죠? Thế rồi đến khi mà Chúa mở cánh cửa về công việc, về kinh doanh và từ đó bận thì thỉnh thoảng có bỏ tối thứ tư không đến thờ phượng nữa. 근데 이제 이 사업의 문이 열려서 이제 장사를 하기 시작했는데 조금씩 바빠지시더니 수요일 날 예배를 빼먹기 시작하셨습니다. Thời gian qua đi, dần dần bỏ hẳn buổi thờ phượng thứ tư và thi thoảng đi công tác xa cũng không có đến thờ phượng ngày Chủ nhật. 그러다가 서서히 출장 핑계도 대시면서 주일날 예배도 이제 빼먹기 시작하셨어요. Lâu dần không còn thấy đến với hội thánh thờ phượng nữa. 그러다가 교회에서도 이제 그분을 만나기 힘든 상태가 됐어요. Tưởng rằng cái sự thành công nó sẽ mãi như vậy, nhưng đến một ngày thì khó khăn ập đến, công ty bị phá sản. 계속 사업이 번창할 줄 알았지만 조금 문제가 오더니 회사가 망해버렸어요. Và từ khi phá sản không còn nơi đâu đi nữa thì lại trở lại với hội thánh, tập trung vào thờ phượng. 그러다가 그러니까 이제 교회로 다시 돌아와서 또 예배하시기 시작하셨어요. Vậy chúng ta cần phải chuẩn bị phúc âm vững chắc để có thể vượt qua công việc, vượt qua thành công của chúng ta. 이런 우리의 일 그리고 성공을 다 초월할 만큼 복음을 정확하게 이렇게 준비를 하셔야 됩니다. Phải chuẩn bị cái bát của đức tin vững chắc đến mức dù thành công đến lớn cũng không bỏ hội thánh. 그리고 성공이 와도 교회를 버리지 않을 만큼 믿음의 그릇이 준비되어야 합니다. Tại đây tôi có biết một thánh đồ, mặc dù rất là bận, nhưng nói với tôi rằng dù bận đến mấy vẫn sắp xếp thời gian đến thờ phượng. 제가 아는 분 중에 성도님이 이런 얘기를 하셨어요. 요즘에 참 바쁘지만 내가 예배드릴 그런 시간을 그렇게 준비를 해서 예배를 드린다고요. Tôi nghe vậy thì nghĩ rằng người này coi trọng sự thờ phượng như mạng sống của mình, thì Chúa có lý do để ứng đáp cho người đó. 이 얘기를 들을 때 제가 정말 이렇게 예배를 중요하게 생각하는 이분에게 하나님께서 응답할 이유가 반드시 있다라고 제가 생각합니다. Tôi luôn cầu nguyện cho người đó nhận ứng đáp gấp trăm lần, giống như Isaac cày cấy gieo hạt nhận ứng đáp gấp trăm năm. 이런 분들에게 정말 이삭에게 한 해 농사 100배를 주신 것처럼 이런 분들에게 축복하시도록 제가 기도합니다. Và điều kế tiếp chúng ta phải thấy được sứ mệnh của chúng ta sau thành công. 성공 이후에 우리가 가질 사명인데요. Chúng ta phải vượt qua cơm áo gạo tiền giống như Joseph. 요셉처럼 우리가 사실 의식주 문제를 초월해야 합니다. Khi Joseph làm tể tướng không phải để thành công cho tôi, nhưng vì phúc âm hóa thế giới mà thành công. 요셉이 그렇게 애굽의 총리로 일을 하게 된 것은 자기의 성공을 위해서가 아니고 세계복음화 때문입니다. David sau khi làm vua không phải vì thành công cho tôi, nhưng David luôn mơ xây dựng đền thờ cho Đức Chúa Trời. 다윗이 이스라엘 왕이 된 것이 자기의 성공을 위해서가 아니고 성전을 짓기 위해서입니다. Phaolô cũng vượt qua thành công, ông coi mọi thứ của thế gian như rơm rác. 바울도 마찬가지인데요. 세상의 성공을 배설물로 여겼습니다.
Và ông coi cái việc mà ông ta đang tìm kiếm không phải cái ở đất mà tìm kiếm phần thưởng ở trên trời. 내가 이 땅에 있는 것을 구하지 않고 하늘에 있는 하늘의 상을 구한다라고 했습니다. Và trong Kinh Thánh có nói về cặp vợ chồng Aquila và Beresin. Họ biết lý do kinh doanh đó là vì truyền đạo, vì phúc âm hóa thế giới, phúc âm hóa Roma. 브리스길라 아골라 부부도 사업을 하고 장사를 해야 할 이유를 알고 있었는데요. 바로 로마와 같은 강대국을 복음화하기 위해서였습니다. Và chúng ta đến với phần kết luận hôm nay. 결론입니다. Chúng ta phải biết được lý do thành công, lý do Chúa ban kinh tế ánh sáng, và chúng ta cần biết cái sự thành công của chúng ta ở mức độ nào. 우리가 이런 성공에 대한 분명한 이유를 성공을 해야 되는 이유와 그리고 성공이 뭐 진짜 성공이 뭔지 우리가 알아야겠습니다. Ở tháng 4 vừa rồi tôi có sang Hàn Quốc, ở tại Busan, có gặp một vị trưởng lão là doanh nhân. Ông rất bận. 올해 4월에 제가 한국 가게 돼서 부산에서 한 분의 장로님 만났는데요. 그분 사업가라서 굉장히 바쁘셨던 분이세요. Và ông nói với tôi rằng tôi rất hạnh phúc khi được đồng hành giúp đỡ mục sư những ngày sang Hàn Quốc. 그때 그분이 이렇게 말씀하셨는데요. 목사님을 이렇게 도울 수 있어서 저는 너무 행복합니다라고요. Và tôi nghe vậy thì tôi rất vui. Ông nói làm sao? Tôi là người đồng công với mục sư, là người chu cấp, là người bảo hộ cho mục sư. Ông nói với tôi như vậy. 그때 장로님께서 이렇게 말씀하셨습니다. 제가 목사님의 동력자로 그리고 식주인으로 그리고 보호자로 제가 서겠습니다. Và tôi nghe vậy thì rất vui. Tôi cầu nguyện cho ông, Chúa ban kinh tế ánh sáng để ông trở thành những người trọng trách, những người có thể chu cấp cho cả hội thánh Chúa. 그때 제가 너무 기뻤고요. 그 분을 놓고 제가 기도하기 시작했습니다. 그분이 정말로 빛의 경제가 회복돼서 교회를 살리는 자로 설 수 있도록 말입니다. Vậy hôm nay chúng ta thành công để làm gì? Thứ nhất, đó là chúng ta thành công để chúng ta đón nhận kinh tế ánh sáng, xây dựng hội thánh Chúa. 우리가 성공해야 되는 이유는요. 사실 우리 교회를 건축하는 빛의 경제 Chúng ta 때문입니다. thấy hội thánh Chúa cần phải xây dựng, đó là kinh tế ánh sáng phải đến với các nhà trọng trách, với các thánh đồ của chúng ta. 우리 중직자들이 성도들이 우리 교회 건축을 위해서 그래서 빛의 경제를 받아야 됩니다. Và điều kế tiếp, chúng ta được nhận kinh tế ánh sáng, đó là vì truyền đạo, vì truyền giáo hướng đến phúc âm hóa 237 quốc gia. 그리고 237 전도와 선교를 위해서 빛의 경제를 받아야 합니다. Và cuối cùng, chúng ta nhận kinh tế ánh sáng để nuôi dưỡng thế hệ sau đứng ở đỉnh cao. 그리고 부대 우리 렘넌트들이 서밋 되는 일에 하기 위해서 빛의 경제를 회복해야 합니다. Đây là lý do mà chúng ta đang hướng đến công việc, hướng đến chuyên môn, hướng đến kinh tế ánh sáng vì công việc của nước Đức Chúa Trời. 이것이 우리가 성공해야 되는 이유들입니다. Và qua chính công việc của chúng ta sẽ để lại dấu chân của đức tin. Thế hệ sau thấy để bước tiếp theo. 우리가 가지고 있는 믿음을 우리 후대들이 보고 따라올 것입니다. Cầu xin Chúa ban phước cho tất cả chúng ta đón nhận được sự chúc phước từ Đức Chúa Trời ban cho. 이 우리의 그 마음에 그리고 우리의 믿음에 하나님께서 축복하실 것입니다. Chúng ta cùng đến với Chúa trong sự cầu nguyện. 기도하겠습니다. Con cảm tạ Đức Chúa Trời. 하나님 아버지 감사를 드립니다. Hôm nay Chúa giúp chúng con thực sự chuẩn bị trước khi thành công đến. 하나님 우리가 성공하기 전에 준비해야 될 것들을 우리가 알게 하여 주옵소서. Và chúng con cũng chuẩn bị sứ mệnh để sau khi thành công đến. 성공 이후에 우리가 준비하지 못하기 때문에 그런 것들이 헷갈릴 수 있는데요. Xin Chúa Ngài ban phước cho chúng con về kinh tế ánh sáng để trở thành trụ cột của hội thánh, trở thành cánh tay phải của mục vụ, bước đệm của thế hệ sau. 우리가 정말로 교회와 후대를 위해서 성공하고 빛의 경제가 회복되는 사람들로 세워지도록 축복하여 주옵소서. Xin Chúa sử dụng chuyên môn của chúng con đi đến đâu cũng lập tháp canh để chiếu sáng ánh sáng cho khắp mọi nơi. 우리의 전문성으로 빛이 바라지고 그래서 빛의 경제가 회복되는 일에 사용될 수 있도록 축복하여 주옵소서. Và qua công việc của chúng con thì phúc âm được lan tỏa khắp mọi nơi. 우리의 전문성과 일을 통해서 빛이 전달될 수 있도록 축복하여 주옵소서. Con tạ ơn Chúa và cầu nguyện nhân danh 감사드리며 Chúa Giêsu Christ. 주 예수 그리스도 이름으로 기도합니다. Amen. 아멘.